Mình cứ chất vấn mình hỏi một câu là mình có thật sự bay được không ấy. Xin chào cô chú đi cô anh. Thank you. Hello mọi người, lại là mình Khanh đây. Cuối cùng thì sau 2-3 tháng với 10 lít nước mắt thì mình đã có thể quay trở lại một cuộc sống có thể gọi là tạm bình thường như là mình mong muốn. Thì thời gian qua phải nói là mình rất là mong manh ấy, dễ vỡ, đụng cái là rất là khó chịu hoặc là có thể rớt nước mắt liền ấy. Nhưng mà thật ra thì lúc bình thường mình cũng rất là dễ xúc động, con người nhạy cảm. Quay lại chủ đề chính ngày hôm nay, mình muốn ngồi lại kể cho mọi người nghe về cái quá trình mình sang xuyên này, học chuyển loại, cụ thể là type rating máy bay Airbus A321. Thì phải kể trước cho mọi người biết là cái chuyến sang xuyên học này của mình nó như là một cái cú tát vào mình và suýt thì chơi với mà té cái đuổi ấy. Bởi vì trước đó thì mình đã có hoàn thành khóa huấn luyện bay CBL ở bên Mỹ là được 1 năm, phải nói là chính xác là 363 ngày. Mà mình phải nói là bất kỳ một bạn nào mà có thể học cái khóa học đó từ lúc bắt đầu lớp Crown BBL cho tới lúc tốt nghiệp CBL ấy mà không phải gia hạn bất kỳ một loại giấy tờ nào như là I-20 hay là visa đó, trong 1 năm đó là phải nói cực kỳ tốt luôn, bay rất là chắc ấy. Vì trung bình thì các bạn sẽ tốn tầm 1,5 năm cho đến 2 năm, có khi là 2,5 năm 3 năm luôn cũng có. Thì mình là trường hợp ngoại lệ, không phải là học quá tốt nhưng mà là vì quá may mắn ấy, thì mới hoàn thành được cái khóa học này trong cái thời gian mà 1 năm như vậy. Tuy nhiên là từ sau thâm thẳm trong thâm tâm của mình ấy, sao nó lủng củng quá nhở. Nói chung là từ sau trong lòng mình vẫn rất là tự hào về cái việc đó, bởi vì cái việc đó khó mà đâu phải ai cũng làm được đâu. Mình nghĩ chắc khoảng 50% bạn gì thì mới có một bạn có thể làm được việc này ấy. Nên là mình cũng gọi là tin được cái khả năng của mình ấy. Vì học tất tần tật 12 tháng, nhưng mà nếu mà chỉ xét riêng về phần học bay thôi ấy thì có 2 tháng đầu tiên là mình phải chờ không được bay vì gọi là giấy tờ nó bị chậm ấy. Sau đó là thêm 1 tháng rưỡi thôi, 1 tháng hơn, gần 1 tháng rưỡi nghỉ dịch, xong rồi chờ thầy, một cái thầy mà thầy đó nghỉ nên là phải chuyển giao giấy tờ được kia, nên là không ai ký cho mình đi thuê, là khoảng 1 tháng nữa. Thì tổng cộng là cái thời gian mình học bay thôi phải nói là chỉ có tầm 8 tháng á. Là lúc đó mình bay khùng bay điên, bay quằn bay quại luôn á. Ai mà gặp mình trong khoảng thời gian cuối đó thì biết mình là lòng lộn tới cỡ nào. Lúc đó mình có tạm dừng YouTube 2 tháng nữa, không biết mọi người còn nhớ lúc đó không. Nhưng mà bắt đầu đi hơi xa chủ đề quá, đã thôi để quay lại chủ đề việc học ở bên đây mình tính nói cho mọi người nghe nhé. Là một ngụm nước lấy hơi. Ok, mọi người biết không, cái khoảng thời gian đầu mình học ở bên đây á, mình phải nói là vô cùng căng thẳng luôn ấy. Những tưởng là mình không thể lái máy bay được tiếp nữa rồi ấy, tại vì cái vấn đề mình gặp phải nó vô cùng quan trọng ấy. Bi tới giờ nghĩ vẫn còn thấy nó quan trọng mà không thể tưởng tượng được. Đó chính là mình không thể giữ được cái center line để đáp ấy, cái đường chính giữa đường băng đó. Mọi người biết cái đường đó không? Để mình để cái hình bên đây nhá. Cái đường đó là cái đường ở giữa đường băng để mình đáp ở giữa đường băng. Trời, mọi người nghĩ xem, phi công mà không đáp được thì làm cái gì ăn được nữa mọi người ơi. Sau phải rất là nhiều buổi ấy, thì mình mới nhận ra được cái sai của mình nó nằm ở đâu. Mọi người biết sao không? Tại ngày xưa lúc mà bay bên Mỹ á, mình bay máy bay nhỏ nhỏ á, thì cái đường đó nó sẽ đi vào giữa hai cái đùi của mình, nó sẽ đi thẳng vào giữa như thế này nè. Cho tới lúc mà mình lên máy bay lớn này nè thì mình cũng ráng giữ cái đường đó giữa hai cái đùi mình thôi. Nhưng mà càng lúc mà càng tiếp cận gần đường băng hơn á thì bắt đầu mình lại cảm giác mình bị méo sang bên trái của đường băng. Mà cứ càng gần là càng méo, nhưng mà ở ngoài mình cứ giữ nó lại thẳng như vậy á. Nó kỳ lắm. Nên mình cũng không hiểu tại sao nó lại như vậy nữa. Thì lúc
tiếp cận gần đường băng rồi thì mọi người chỉ cần chỉnh lại quẹo phải ra xíu, như là mình nghiêng nhẹ nhẹ xíu để mình vô lại giữa đường băng thôi cũng không sao. Nhưng mà cái vấn đề là nó không có an toàn lắm ấy. Mọi người sửa được cái đó từ trước xa xa á, thì nó sẽ an toàn hơn là việc đã tới gần rồi thì mới sửa. Cái thời gian đầu học á, thì cũng đâu có được tập đáp nhiều đâu, chỉ mỗi buổi chắc đáp được 1, 2, 3 cái vậy thôi á. Mà cái nào vô á mà nó méo á là mình go around, cái nào cũng go around hết, nên là mình không có cảm giác là mình có thể đáp được chiếc máy bay này á. Xong cho tới khi mà đổi vị trí mình qua ghế trái ngồi để monitor cho Vinh bay á, thì mình thấy Vinh bay vào ấy, nó cứ méo méo á mọi người, nghĩa là nó không có thẳng ở cái đùi mình á, mà nó cứ lệch sang cái đùi bên phải của mình như thế này nè. Mình thấy ông này bay cứ méo méo thế nào ấy nhờ. Mà cuối cùng đâu, càng gần đường băng ấy thế là thẳng băng luôn mọi người. Xong rồi trải qua thêm một vài bãi bay nữa, lúc vô thẳng lúc vô không thẳng, với lại áp lực thêm những cái lời nói của thầy á, vô cùng áp lực luôn. Mà mình không có tiện nói ra ở đây á, nên là mình đã quyết định đi gặp các thầy khác có chức cao hơn để trình bày nguyện vọng đổi thầy, để có thể giúp mình lấy lại cái tinh thần để đi tiếp ấy. Sau một buổi gặp mặt trình bày xúc động rớt nước mắt ấy, thì Airbus đã đổi cho mình được 2 thầy khác, và nói là vô cùng tuyệt vời luôn, gọi là đỉnh của đỉnh ấy. Rất là nhiều kiến thức á, mỗi ngày đi học gọi là ôi trời ơi 1000 tỷ thứ kiến thức không phải tiếp nhận mà không kịp tiếp thu kịp ấy. Mà thôi, quay lại khúc được đổi thầy thì Airbus đã cho tụi mình là một cặp ấy. Tại vì tụi mình bay với nhau là bay một cặp chứ không phải là bay một đứa. Được cái session 4-5 tiếng gọi là bay chơi để khắc phục những cái lỗi tiếp cận của mình gặp phải á, với lại để xem luôn coi là Vinh có vấn đề gì không. Nhưng mà thiệt ra cái thời gian đầu đó là chỉ có mỗi mình có vấn đề thôi, chứ Vinh thì bay rất là ok. Thì thầy cùng ngồi kế bên tập cho mình một cái góc tiếp cận như thế nào là đúng ấy. Thì mình mới nghiệm được một cái việc là ở máy bay này cái đường thẳng đó nó không có chạy vào giữa hai đùi, mà nó sẽ chạy vào cái đùi trong mọi người à. Tại vì lúc đầu mình có nói là lúc mình ngồi qua ghế trái để cho Vinh bay chính ấy, thì mình cứ thấy Vinh tiếp cận lệch ấy, tại vì cái đường thẳng nó không có nằm giữa chân mình mà nó nằm ở bên đùi phải này, nên là mình cứ thấy nó lệch lệch, nhưng mà đúng là nó phải nằm ở đùi trong. Nên là khi mình đổi chỗ qua bên phải ngồi thì cái đường thẳng nó sẽ nằm vào cái đùi trong là cái đùi bên trái này. Mọi người hiểu cái đùi trong không ta? Đây là ví dụ hai người ngồi đây thì đây là cái đùi trong nè, đây cũng là cái đùi trong này, nên là nếu mà vị trí bên trái ấy thì đùi trong là bên phải, còn bên phải thì đùi trong là bên trái. Nói chung là vậy đó. Hy vọng mọi người hiểu. Thì đó là cái lý do mà khi mình cố giữ cho cái đường thẳng nó vào giữa đùi mình ấy, thì lúc nào mình cũng tiếp cận bị lệch trái hết, tại vì đáng lẽ là mình phải giữ nó vô cái đùi trái cơ. Đấy, thì nó chỉ có đơn giản như thế thôi. Giải thích xong lú luôn với mọi người. Mà phải tiết lộ thêm cho mọi người một cái thông tin là một cái session mà trường cho bay như vậy á thì trị giá khoảng vài nghìn đô, nhưng mà tụi mình được cho free. Là cho luyện tập vậy đó, cho mình lấy lại một cái sự tự tin nhất định ấy. Tại vì không tự tin thì không thể nào học được tiếp với mọi người. Như vậy mới thấy là Airbus thật sự rất là lắng nghe và giúp đỡ, hỗ trợ hết mình học sinh của mình ấy. Phải nói là mình rất là biết ơn và trân trọng mọi người đã giúp đỡ mình nhiều như vậy ấy. Tuy vậy nhưng mà cái sự việc đó cũng làm mình gọi là mất đi sự tự tin vào chính bản thân mình rất là nhiều ấy. Mình vẫn hay chất vấn mình một câu là mình có thật sự bay được không ấy. Cuối cùng thì sau tất cả mình cũng muốn thông báo với mọi người là hôm qua ngày 30 tháng 6 cũng là sinh nhật em mình đấy, mình đã thi xong skill test ở trường ATC bên này rồi. Vẫn còn một chút hoài nghi về bản thân mình, nhưng mà mình vẫn cứ tin là mình làm được. Như là câu nói đầu tiên ở video này là rất là nhiều lít nước mắt, mà cuối cùng thì cũng đã hoàn thành được cái sứ mệnh lớn lao ở bên đây ấy. Cuối cùng cũng gọi là yên tâm ra về huấn luyện trực tiếp máy bay Airbus từ trung tâm Airbus. Thì theo các huynh đệ tỷ muội tiền bối đi trước nói là khó nhất và nghiêm ngặt nhất so với các trung tâm huấn luyện chuyển lại khác. Vì ở đây đánh rớt và gọi là cho về luôn ấy, rất là nhiều, không có dạy nữa ấy. Nên là mình cũng khá là rụt rè khi mà nghe những cái câu chuyện này. Để mình giới thiệu cho mọi người xem sương sương cái máy tính mà Airbus phát tụi mình đi học bên này như thế nào nha. Tại vì nay mai gì mình cũng sắp phải trả lại rồi, nên là mình tranh thủ qua cho mọi người xem luôn. Giới thiệu mọi người, đây là máy Lenovo Yoga 370 ThinkPad Ở đây có những cái chương trình này để giúp tụi mình học ấy. Đây là một chương trình mà nó bao gồm rất là nhiều thứ, từ tài liệu
system này cho tới procedures này nọ kia. Và có những cái tính take off performance nè, tính trọng tải nè, tính landing performance này, lúc cất cánh và hạ cánh. Đây là những cái tài liệu để tụi mình học và tụi mình tìm kiếm về máy bay, để hiểu thêm về máy bay ấy. Xong rồi một cái QRH, nó vừa có checklist này, nó vừa có cũng thông tin, nói chung là tất cả là hỗ trợ tụi mình trong việc bay trường hợp khẩn cấp. Đây là một cái máy tính lập trình ấy, nghĩa là mình muốn học ở trên máy bay như thế nào, muốn tự nhập như thế nào, và quy trình nhập cái này, cách nhập cái này, điều khiển những cái bộ này, thì mình có mẫu ở đây mình làm luôn. Flight plan này, radar nav này, progress performance fuel select gì đó, để chỉnh ở trên này. Còn có một cái chương trình này nữa để giúp tụi mình học sâu hơn về system, chạy DMA. Quên giới thiệu máy này, bẻ được 360 độ. Mày nó còn cái bút nữa cơ mà không được. Máy này là máy bẻ được 360 độ nè mọi người. Nghe kêu giá đâu khoảng 2.500 đô. Đó. Ở bên đây có một cái bút nữa mà như tụi mình không được xài cái bút nữa rồi. Tụi mình chỉ được xài cái máy thôi, nên là xài cũng kỹ kỹ. Mà toàn dấu vân tay thôi, tại toàn xài đụng trên màn hình ấy. Đây thì tụi mình còn có những cái chuẩn bị bài trước ấy, nghĩa là những cái bài nào cần chuẩn bị cho bữa học đó thì mình đều có một cái sườn để biết là bữa đó sẽ học những cái gì. Thì mình sẽ chuẩn bị trong đây có những cái gì cần chuẩn bị này, học về những cái gì này, xong mà sẽ được đánh giá theo những cái ô này, cũng như là một cái flight plan để biết là tụi mình sẽ bay những cái gì trong ngày hôm đó để mình chuẩn bị ấy. Và một cái gọi là tutorial. Cái tutorial kiểu như là dạy tụi mình kỹ hơn về các bước làm như thế nào. Ví dụ đi một cái gì nhỉ? Cái gì hấp dẫn nhỉ? Ok, on engine flame out thì phải làm gì. Đó. Phải làm gì. Cụ thể hơn những bài học của tụi mình trong đây này. Học từng bước, gọi là gì? Học từng chủ đề hả? Từng bộ phận, từng phần. Đây là mấy cái chạc của tụi mình học. Rất là nhiều sân bay, còn sân bay nào thì vào sân bay đấy, còn chạc nào thì bấm vào kiếm chạc đó. Đây này, nhiều luôn. Thế tụi mình có thể vẽ một cái đường bay ở trên đây luôn, để là cho biết là tụi mình sẽ có cánh đi theo đường nào tới điểm nào tới sân bay kế tiếp. Nó sương là cái máy này như thế, nên là nhiều bạn hỏi mình là xin tài liệu để học về Airbus A320 ấy, nhưng mà thật sự là mình không biết phải cho các bạn như thế nào, tại vì tất cả tụi mình học đều trong cái máy này hết, mà máy này là máy của trường nữa, không biết phải làm sao. Nên là sau này về công ty ấy, thì tụi mình sẽ được cài một cái app và iPad, nên là nó không phải được như thế này đâu, nhưng mà nó phần để tiếp tục là nó sẽ giống như cái phần này nè. Đây, nó sẽ giống cái như thế này, nó sẽ giống cái khúc này nè. Đó, có Fcom này, có QRH này, có tính vận trọng tải. Ok, sương về cái máy như thế cho mọi người nhé. Tụi mình được phát một cái máy, một cục sạc, một con chuột và một cái tai nghe jack 3.5 để cắm ở đây. Đó là có một cái khúc mình ăn cái bánh này, mình sẽ để đầu video trong kiểu intro ấy, nhưng mà phải giới thiệu sương. Vị này ngon thiệt mọi người ơi, vị chuối thơm vãi. Mà cái thân bánh không phải là thân bánh mà thân bánh bình thường ấy, mà này thân bánh vị sô cô la, chuối sô cô la mọi người ạ. Trời ơi, mọi người ơi, không biết sao đoạn video chào tạm biệt mọi người của mình nó lại không cánh mà bay nữa rồi. Thôi thì mình Thu Âm lồng tiếng với ba mọi người tạm về nha. Cảm ơn mọi người thiệt là nhiều và hẹn gặp lại mọi người trong video kế tiếp nữa nha.